Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Sakina như mọi khi. Căn nhà nhỏ dưới chân núi không có gì quá khác biệt. Nhưng bên trong Sakina hôm nay lại có rất nhiều suy nghĩ. Kể từ ngày cô đến mảnh đất mới của Ali, nhìn thấy căn nhà đang xây dở và nghe Ali nói rằng anh muốn ly hôn với Parisa, tâm trạng Sakina dường như không thể nhẹ đi. Cô không nói ra quá nhiều ngay từ đầu. Nhưng sự im lặng của cô cũng đủ cho thấy có điều gì đó đang đè nặng trong lòng. Nhiếp ảnh gia nhìn khu bếp rồi hỏi: "Có khoai tây để lót dưới đáy nồi không?" Sakina đáp: "Có." Một câu trả lời rất bình thường. Ngày của Sakina thường bắt đầu như vậy. Nhưng ngay sau đó, Sakina lại nhìn ra ngoài và nói: "Tôi muốn thả đàn gà ra." Rồi cô nói tiếp: "Gà nên được thả tự do." Đàn gà trong khu vườn nhỏ đối với Sakina không chỉ là vật nuôi. Chúng là một phần trong cuộc sống hàng ngày của cô. Sakina luôn muốn mọi thứ được sống theo cách tự nhiên nhất có thể. Nhưng nhiếp ảnh gia nhìn khu nuôi gà rồi góp ý: "Chỗ nuôi gà nên làm thấp một chút." Câu nói ấy khiến Sakina suy nghĩ. Cô luôn muốn mọi thứ được tự do, nhưng lại luôn phải lo giữ chúng khỏi những rủi ro xung quanh. Sau đó, Sakina bước ra tưới nước cho khu vườn. Cô mở nước rồi nhìn dòng chảy yếu ớt. Sakina nói: "Áp lực nước yếu quá." Với Sakina, nước là điều rất quan trọng. Không có nước, cây trong vườn sẽ khô. Sakina nhìn thùng nước rồi nói: "Tôi sẽ đổ nước ra. Tôi sẽ đổ hết nước trong thùng ra." Trong những ngày mệt mỏi, khu vườn cũng giống như một cách để Sakina giữ lòng mình bình tĩnh lại. Cô có thể không kiểm soát được chuyện Karim, không kiểm soát được chuyện các con đang ở đâu, cũng không thể kiểm soát được việc Ali và Parisa sẽ đi đến đâu trong cuộc hôn nhân của họ. Nhưng ít nhất, cô vẫn có thể tưới cây. Những việc nhỏ ấy giúp Sakina cảm thấy mình vẫn còn đang nắm giữ một phần cuộc sống. Một lúc sau, Hakan thức dậy. Sakina lập tức quay vào nhà. Cô nhìn con rồi nói: "Uống nước đi, con yêu." Giọng cô dịu xuống ngay lập tức. Đối với Sakina, dù trong đầu có bao nhiêu suy nghĩ, chỉ cần Hakan thức dậy, mọi thứ lại quay về trách nhiệm của một người mẹ. Cô nói tiếp: "Tôi sẽ quét dọn căn phòng. Một căn phòng nhỏ thôi. Nhưng với Sakina, nó phải sạch sẽ. Nó là nơi Hakan ngủ. Là nơi mẹ con cô sống qua từng ngày." Trong lúc dọn dẹp, Sakina bắt đầu nói về chuyện khiến cô suy nghĩ từ hôm qua đến giờ. Cô nói: Ali và Parisa đã cãi nhau rất lớn. Rồi Sakina nhắc lại điều mình từng nói với Ali. "Tôi đã nói với Ali rồi. Chuyện giữa Ali và Parisa, tôi sẽ không can thiệp. Tôi cũng cố gắng hạn chế đến nhà Ali." Đó là một lựa chọn rất rõ ràng của Sakina. Cô hiểu rằng chuyện vợ chồng của Ali và Parisa rất phức tạp. Nếu cô xuất hiện quá nhiều, Parisa có thể khó chịu. Nếu cô nói quá nhiều, mọi chuyện có thể bị hiểu sai. Vì vậy, Sakina chọn giữ khoảng cách. Nhưng giữ khoảng cách không có nghĩa là cô không quan tâm. Sakina nói tiếp: "Bây giờ tôi cũng rất khó khăn. Tôi không muốn Ali phải chịu thêm khó khăn nào nữa." Câu nói ấy rất nhẹ, nhưng lại chứa nhiều sự cảm thông. Sakina biết Ali đang mệt. Anh phải xây nhà, phải xoay tiền, phải đối mặt với Parisa và gia đình cô ấy. Lại còn đang nghĩ đến chuyện ly hôn. Sakina nói: "Dù Ali đang muốn ly hôn Parisa, nhưng hiện tại Parisa đang mang thai. Nên có lẽ áp lực đè lên Ali cũng rất lớn." Đó là điều khiến câu chuyện trở nên nặng hơn. Đứa bé chưa chào đời đã khiến mọi quyết định trở nên khó khăn. Ali không chỉ nghĩ cho bản thân, anh còn phải nghĩ đến trách nhiệm của một người cha. Sakina nói bằng giọng rất chân thành. Ali là một người đàn ông tốt, lại có trách nhiệm. Ali sẽ không thể bỏ đứa con sắp chào đời. Rồi cô khẽ nói: "Tôi luôn cầu mong anh ấy sẽ luôn gặp mọi điều tốt đẹp nhất."
Khi Sakina nói như vậy, có thể cảm nhận được cô không nói để bênh vực ai một cách mù quáng. Cô chỉ đang nhìn Ali bằng những gì mình từng thấy. Sakina hiểu điều đó. Và có lẽ chính vì hiểu nên cô càng không muốn mình trở thành một phần trong rắc rối của Ali. Cô biết Parisa có thể ghen. Biết sự xuất hiện của mình ở mảnh đất Ali có thể khiến mọi chuyện bị nhìn theo hướng khác. Vì vậy, cô chọn lùi lại. Nhưng lùi lại không có nghĩa là trái tim cô không còn lo. Có lẽ đó chính là điều khiến Sakina khác đi trong câu chuyện này. Cô không muốn chen vào cuộc sống của Ali. Nhưng cô vẫn cầu mong cho Ali. Cầu mong anh không phải chịu thêm gánh nặng. Sau đó, Sakina bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Cô quay sang Hakan. Nào, con yêu. Rồi cô nhìn quanh. Ước gì có nước. Chúng ta cần nước để rửa tay. Một lúc sau, bữa trưa được chuẩn bị xong. Sakina bắt đầu ăn. Cô nói, ăn xong rồi chúng ta sẽ dọn dẹp. Với Sakina, mọi việc luôn nối tiếp nhau. Không có khoảng nghỉ thật sự. Sau bữa trưa, Sakina lại bước ra khu vườn. Cô nhìn đàn gà rồi nói, gà nên được thả tự do. Như vậy sẽ tốt hơn. Nhiếp ảnh gia nhắc, không nên ra ngoài như thế này. Có thể gà sẽ chạy mất. Sakina vẫn tin đàn gà sẽ biết đường quay về. Nhưng nhiếp ảnh gia lo cũng đúng. Khi sống ở một nơi còn nhiều bất ổn, ngay cả sự tự do cũng cần được canh chừng. Đúng lúc đó, Hakan lại quấn lấy nhiếp ảnh gia. Sakina nói, Hakan đang làm phiền nhiếp ảnh gia. Rồi cô hỏi con, Hakan, con muốn uống nước không? Sakina mỉm cười. Nó chỉ biết nói, nước. Hakan còn nhỏ. Cậu bé chưa biết nói nhiều. Chỉ một từ nước cũng đủ để mẹ hiểu con cần gì. Và với Sakina, chăm Hakan là như vậy. Sau đó, Sakina quay vào nhà. Cô nói, mẹ phải đi rửa bát. Mẹ sẽ đến ngay đây. Rồi cô lại gọi, con yêu, ngủ đi, ngủ với mẹ nào, con yêu. Sakina bên cạnh Hakan, dỗ dành từng chút. Cô hỏi, con no chưa? Hay vẫn còn đói? Con buồn ngủ rồi phải không, con yêu? Rồi cô lại dịu dàng, chơi một chút nào. Con trai, ngủ đi. Mẹ còn phải làm việc.
Ngoài kia vẫn còn bao nhiêu việc đang chờ. Sakina nói, chúng ta phải dùng nước để rửa sạch chỗ này. Sau đó, Sakina bước ra nói với đàn gà, đi đi rồi quay lại nhé. Rồi cô nói với nhiếp ảnh gia, đàn gà sẽ tự quay về. Trong cách Sakina nói với đàn gà, có một sự tin tưởng rất lạ. Giống như cô luôn mong những điều thuộc về mình sẽ không biến mất. Một cuộc sống yên ổn. Sau đó, Sakina nhắc đến kế hoạch lớn hơn. Tôi đang tìm một kiến trúc sư. Chúng ta phải bắt đầu xây dựng thôi. Đó là ước muốn đã xuất hiện trong lòng Sakina nhiều ngày qua. Cô cần một căn nhà. Một nơi đủ ổn định cho mình và các con. Sau đó, cô quay sang Hakan. Chơi một chút nào. Rồi Sakina nhìn đàn gà và nói, có 8 con gà. Sau đó, Sakina quay vào trong nhà. Cô thở nhẹ. Trời nóng quá. Rồi cô lại nói, ở trong vườn thì thời tiết mát mẻ hơn. Khu vườn tuy vất vả, nhưng lại là nơi Sakina thấy dễ chịu hơn căn phòng nóng bức. Cô nói, mẹ đi lấy nước đây. Rồi quay sang Hakan. Ngủ đi, con yêu. Sakina hiểu Hakan rất rõ. Cô nói, Hakan thích có mẹ nằm bên cạnh. Có mẹ ở bên thì nó mới chịu ngủ. Với Hakan, mẹ là cả thế giới. Hakan chỉ cần mẹ nằm cạnh một chút. Chỉ cần nghe giọng mẹ. Chỉ cần thấy mẹ vẫn ở đó. Nhưng chính điều ấy lại khiến trách nhiệm của Sakina nặng hơn. Bởi cô hiểu rằng mình không được phép gục xuống. Và ngày hôm nay khép lại trong sự lặng lẽ như thế. Chỉ có Sakina, Hakan, khu vườn, đàn gà và những suy nghĩ chưa thể dứt về Ali. Nhưng đôi khi, chính những ngày yên lặng như thế lại khiến người ta nghe rõ lòng mình hơn. Sakina không muốn can thiệp vào cuộc sống của Ali. Nhưng cô không thể không lo cho anh. Cô không muốn đứng giữa Ali và Parisa. Nhưng cô cũng không muốn thấy một gia đình khác tan vỡ khi đứa bé còn chưa chào đời. Và trong khi cầu mong mọi điều tốt đẹp đến với Ali, Sakina vẫn phải quay về với cuộc sống của chính mình. Và chuẩn bị cho một căn nhà mới. Một căn nhà mà có lẽ, nếu thật sự được xây lên, sẽ không chỉ là nơi che nắng che mưa, mà còn là nơi Sakina có thể bắt đầu lại cuộc sống của mình một cách bình yên hơn.